90 chi tiết. Và bộ máy khoan này thì được trang bị một máy khoan GSB 550 cùng với các phụ kiện chắc chắn sẽ hỗ trợ đắc lực cho các bạn trong công việc hàng ngày đấy. Và bây giờ hãy cùng Thu Phương đập hộp bộ sản phẩm này nhé. Như các bạn có thể thấy thì bộ sản phẩm được đặt trong một hộp nhựa chuyên dụng giúp bảo quản các chi tiết bền bỉ và an toàn. Và các bạn có thể mang theo hộp này để làm việc hoặc là có thể sắm để sử dụng tại nhà cũng rất tiện ích. Bây giờ Thu Phương sẽ mở hộp ra xem bên trong có những gì nhé. Máy được trang bị phiếu bảo hành. Chiếc máy khoan Bosch GSB 550 có thiết kế cầm tay rất là tiện dụng, nhỏ gọn nhưng không kém phần chắc chắn, giúp bạn có thể dễ dàng thao tác, cho máy khả năng chống chịu va đập tốt và bền bỉ hơn trong quá trình sử dụng. Ngoài ra thì bạn có thể lắp thêm tay cầm phụ như thế này với thao tác như sau. Các bạn có thể điều chỉnh vít để siết chặt tay cầm phụ. Và các bạn có thể điều chỉnh tay cầm phụ cầm ngang như thế này, hoặc là cầm dọc như thế này. Ngoài ra thì bộ sản phẩm còn được đi kèm các phụ kiện với mức thước đo độ sâu, các ốc vít, các đầu mũi khoan với kích thước khác nhau, đầu bắt vít và các vít nở. Và trên máy khoan thì có các chức năng với nút công tắc. Khi muốn giữ máy hoạt động liên tục thì các bạn nhấn giữ hai nút công tắc đồng thời. Nút đảo chiều. Máy có hai chức năng với chức năng búa hoặc là khoan. Máy hoạt động với công suất là 550W, tốc độ đập là 41.800 lần trên phút, tốc độ không tải là 2.800 vòng trên phút, đường kính khoan gỗ là 25mm, đường kính khoan thép là 10mm, khoan bê tông là 13mm, với kích cỡ đầu kẹp từ 1,5 đến 13mm. Và các bạn có thể quan sát là máy khoan Bosch còn có tem bảo hành chính hãng. Bây giờ Thu Phương sẽ test thử tốc độ của chiếc máy khoan này cho các bạn xem nhé. Và trước tiên các bạn sẽ chọn loại mũi khoan hay là đầu bắt vít phù hợp. Các bạn sử dụng phụ kiện để điều chỉnh đầu kẹp. Hoặc là các bạn có thể lựa chọn mũi bắt vít. Với mũi bắt vít các bạn có thể sử dụng công tắc đảo chiều. Sau khi sử dụng
dụng xong thì các bạn có thể cất bộ sản phẩm với các chi tiết và máy gọn gàng như thế này trong hộp chuyên dụng. Như vậy là Thu Phương đã giới thiệu đến các bạn bộ máy khoan Bosch GSB 550 set freedom và 90 chi tiết. Để được mua ngay sản phẩm này, quý vị hãy liên hệ cho chúng tôi theo số điện thoại tại Hà Nội 024 3785 5633, tại Thành phố Hồ Chí Minh 028 3830 8569, hoặc là quý vị có thể truy cập website meta.vn để xem chi tiết sản phẩm online nhé. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.